đêm đã về chưa mà nắng tắt ngang lưng trời là vẫn còn xanh, cớ sao lá sầu vội rơi về lại cô hương giữa chiều buồn nhớ thương, lệ nhòa mắt thương khóc cha đã xa ngàn phương. Con ngỡ thời gian tuổi thơ mới như hôm nào, cha vẫn kề bên nắng mưa dãi dầu ngược xuôi, nụ cười của con nỗi buồn nào của cha, bạc màu tóc pha để con vui bước trong đời. Nhớ quá cha ơi, từng tháng năm êm đềm, giờ biết đâu để tìm giữa chợ mãi không cha. Thương chốn quê xa, mẹ nhớ cha thương thơ, xót thương vô bờ tiếng em khờ gọi cha trong giấc. Chẳng buồn rơi mà nước mắt như tuôn trào, con vẫn từng đêm nhớ cha xót lòng và đau, dù rằng núi cao có mòn biển có dơi, trọn đời khắc ghi tình cha tha thiết. Ba ta đồng chú bằng hai.
con biết tình cha thương con hết lòng, lo lắng đêm ngày mong con lớn khôn. Ăn uống đồ ngon cho con, cay đắng nào cha nghĩ suy, miễn sao được ấm êm cha mừng. Con biết tình cha gánh nặng với con, ơn của cha già như núi Thái Sơn. Nên nhớ rồi ghi trong tâm, đáp đền tình thương của cha, để cho tròn chữ hiếu sau này. Cha ơi con nhớ đến cha, làm sao cha được món ngàn ơn sâu, làm sao báo đáp thù ân đến trăm ngàn kiếp thăm ân đâu bằng. Xót thương về cha tóc bạc lưng còng, cũng không bao giờ quên con bỏ con. Ký ức dòng máu chẳng phai, hết lòng vì con chẳng đâu, giọt lệ tràn khó nói cầm ngăn. Món ngàn ơn sâu, làm sao báo đáp thù ân đến trăm ngàn kiếp thăm ân đâu bằng. Xót thương về cha tóc bạc lưng còng, cũng không bao giờ quên con bỏ con. Ký ức dòng máu chẳng phai, hết lòng vì con chẳng đâu, giọt lệ tràn khó nói cầm ngăn. Ký ức dòng máu chẳng phai, hết lòng vì con chẳng đâu, giọt lệ tràn khó nói cầm ngăn. Ai được làm cha mới biết núi cao vời vợi, bao giờ ai được làm cha mới xót xa chín tháng đau của mẹ. Cha thời không mang nặng đẻ đau, nhưng nhìn mẹ đau cha đau gấp hơn trăm lần. Mẹ thời đứt ruột chôn nhau, nhưng có cha mẹ chẳng đau trong già. Bao giờ ai được làm cha mới biết lo xa lo gần, bao giờ ai được làm cha mới thấm câu nước mắt rơi xuôi dòng.
chưa một lần con được nhìn cha khóc, nhưng nhìn mẹ khóc cha giấu giọt lệ sâu. Mẹ cười nhìn con mình khôn lớn nên vô tình làm nước mắt cha rơi. Làm cha ai được làm cha mới thấy trời bao la, mới biết ơn sinh thành. Những khi dỗ dành con ốm con đau, làm cha ai được làm cha mới thấy mình bao dung, mới biết thương vô cùng. Lúc con bập bẹ gọi tiếng cha mẹ, cha già vẫn thương dạy con những lúc con thơ dại khờ. Bây giờ con được làm cha mới hiểu ra hai tiếng la rầy. Xin thời gian chậm chậm trôi để tóc cha mãi xanh như hôm nào, để nhìn con mình được làm cha niềm an ủi lúc cha tuổi già. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đêm nay nghe gió lạnh làm con nhớ đêm cha, như bao đêm vắng nhà lòng luôn nhớ thương cha, nhớ những dấu yêu thuở nào bên căn nhà ấm êm, và nhớ những đêm trăng về cha dắt con đi dạo chơi. Năm con lên 90 cùng với chiếc xe đạp xưa, cha đưa con đến trường bằng hơi ấm tình thương. Nhớ những hôm mưa lạnh sợ con ướt dũ trên đường xa, và cha khẽ ôm con vào lòng bao rằng sợ chi mưa gió. Những tháng năm tuổi thơ con mãi không quên, với biết bao nồng ấm bên cha dấu yêu. Những phút giây ngày ấy mãi vẫn còn đây, cha gian nan ngày đêm nuôi con lớn khôn. Cha ơi cha dấu yêu, con luôn thương nhớ cha. Cha ơi cha dấu yêu, trọn đời con vẫn nhớ. Những tháng năm tuổi thơ con mãi không quên, với biết bao nồng ấm bên cha dấu yêu. Những phút giây ngày ấy mãi vẫn còn đây, cha gian nan ngày đêm nuôi con lớn khôn. Yêu, trọn đời con vẫn nhớ.
thù gặp gỡ nhân thiết đang giữa chúng sanh giai cộng Phật đạo. Nam mô Pháp Bà Do Chú Điều Ngự Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tát Đại Chứng Minh. Nam mô Tăng Đạo Lô Ba La Đà Xà Na Tôn Giá Tát Đại Chứng Minh. Nam mô Tây Phương Đông Độ Lịch Đại Tổ Sư Tôn Giả Tát Đại Chứng Minh. Phục nguyện
Thank you.
tình cha ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo. Sao cho thơ những lời của cha năm xưa, con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, cha dấu yêu. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàn cực khổ, cha đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm đông, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết bao điều. Giờ đây con đã lớn khôn, tình cha nghĩa mẹ suốt đời con không bao giờ quên. Và con nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo. Mong muốn con được lớn khôn, còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa. Con yêu ơi, con hãy nhớ lời cha sống cho nên người. Và con ơi chớ bao giờ dối gian, nghèo thì cho sạch, rách sao cho. Lời của cha năm xưa, con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa, con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu lời của cha nói.
làm yên ngựa cho con. Một nắng hai mưa, gia đình cha gánh hai vai, cho mẹ cho con, cho cả cuộc đời. Con nhớ xưa cha thường đưa con đến lớp, cha dạy cho con tiên là học lễ, hậu là học văn. Ngồi suốt đêm thâu, những lần con ốm con đau, thương mẹ thương con, nhân nghĩa là lẽ sống đời cha. Cha là vầng thái dương rọi cho con bước đường tư, là ngọn núi cao che bao vùng sương gió đời con. Cha người thầy dắt con, dạy cho con tấm lòng nhân ái. Cha là một tấm gương trong sáng dù năm tháng tàn phai. Tháng trôi lưng cha còng, mắt kém tay run, cha còng trên lưng bao nhọc nhằn mưa nắng cuộc đời. Còn đó trong con những ngày thơ ấu qua mau, công mẹ ơn cha năm tháng dài nuôi nâng đời con. Tháng dài nuôi nâng
và chúng ta hướng về bà Thanh Thiên, tỉnh lễ ba xã. Nam mô hướng về bên Đức Phật, Đức Thầy, Du Di, An Xá. Nam mô chúng ta quay vào bên trong, hướng thẳng lên ngôi Tam Bảo, kính lễ ba xá. Nam mô A Di Đà Phật. Hướng về bên Cửu Quyền Thất Tổ bốn xá. Nam mô A Di Đà Phật. Không, chúng ta quay trở về phía trước. Bài cầu nguyện buổi tối hôm nay có ba lần ba lượt phương và các phương. Chúng ta chắp tay đưa lên án. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Phật Tổ Phật Thầy. Nay con thành tâm cầu nguyện cho ông Trần Văn Bảo 74 tuổi, nhờ ơn Đức Phật cứu độ vô linh, được thoát chốn nơi đồ giảng sanh miền cực lạc. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Thôi, là nam trái gì không phải.
Nam mô A Di Đà Phật. Hậu Phật thầy, nay chúng con thành tâm cầu nguyện cho ông Trần Thanh Vạn, 84 tuổi, nhờ ơn cha Đức Phật từ bi cứu độ, vong linh được thoát chốn cõi đời, giảng sanh miền cực lạc. Nam mô A Di Đà. Ta là chúng lại Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Tha thứ bỏ qua nhau, lại giờ đây chương trình lễ đọc quan được phép
hiền đạo nhân sắm sửa các vật hò linh thủ tán an cho kịp giờ đại hội quyết quay mong sổ gian nổi ngực tông quân xin hoàng sư đứng nét hai bên để cho bộ thoáng qua linh thủ hết mắt mắt thuộc không không hiệp được chắc đẹp ông là nổi sao đâm lúc có giả tư chẳng nổi
nỗi tiếc muộn phiền chuyện thế sự nơi chân ai. Dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đang có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa, vì kiếp người sẽ vội qua. Người áo cát bụi giàu khó như nhau, nào ai biết trước số phận ngày sau ông trời sẽ chào. Này nhà lớn lầu vàng son, này lời danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời chót lười đầu môi cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây cuối trời. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sáng giàu đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ cát bụi là ta mai này trông phai. Namo Amida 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 Namo Amida
Cho con được thấy cha trở về, dù trong giấc mộng nhưng lòng con vẫn thơm mong. Được nhìn cha yêu cười tươi như hôm nào, dạy con học chữ hiếu, khuyên con phải biết nhường nhịn nhau. Năm nào cha không màng sương gió ngày đêm, trọn đời không quên tình cha yêu dấu. Những tháng ngày vui có giữ được lâu, thân xác còn đâu bây giờ dưới lòng mộ sâu. Ơn trên cho con được thấy cha trở về, dù trong giấc mộng nhưng lòng con vẫn thơm mong. Từng giọt lệ rơi trên những lời con đang viết, trọn đời con tha thiết tôn thờ bóng hình của cha. Nhau.
cả cây cao gió núi mây ngàn. Người là gương sáng dẫn lối con vào đời. Bao đêm thao thức một mình, thương con mưa nắng nhọc nhằn. Lòng cha thật cao quý làm sao, hy sinh thầm lặng che chở đời con. Ngày con khôn lớn là ngày cha đã già. Tình thương của cha vẫn tha thiết mặn nồng. Mong sao con sớm nên người, không lao theo cuộc sống đua đòi, không lòng lửa ganh ghét một ai. Dù nghèo nhưng sống cho thật thà. Cha ơi, cha là người mà con kính yêu. Cha là điểm tựa để con nói theo. Con mãi cần có cha bên cạnh. Ước muốn cho cha mình được sống yên vui là niềm hạnh phúc nhất đời con. Cha ơi, con xin nguyện ghi khắc trong tim. Cha là người luôn dõi bước theo con, cho con được vững tin trên đường đời. Cha ơi, dẫu sau này gặp nhiều phong ba, con vẫn quyết tâm để vượt qua. Con khôn lớn là ngày cha đã già. Tình thương của cha vẫn tha thiết mặn nồng. Mong sao con sớm nên người, không lao theo cuộc sống đua đòi, không lòng lửa ganh ghét một ai. Dù nghèo nhưng sống cho thật thà. Cha ơi, cha là người mà con kính yêu. Cha là điểm tựa để con nói theo. Con mãi cần có cha bên cạnh. Ước muốn cho cha mình được sống yên vui là niềm hạnh phúc nhất đời con. Cha ơi, con xin nguyện ghi khắc trong tim. Cha là người luôn dõi bước theo con, cho con được vững tin trên đường đời. Cha ơi, dẫu sau này gặp nhiều phong ba, con vẫn quyết tâm để vượt qua. Cha ơi, dẫu sau này gặp nhiều phong ba, con vẫn quyết tâm để vượt qua.